nào lên nó xuống nhỉ? Trên một gió xuống hết. Con vàng cái lên đấy. Đấy, bắt đầu gió ấy. Gió rồi. Vàng cái lên mẹ rồi. Vàng lên rồi. Vừa có tí gió lại dừng. Có con vàng cái đây được cái nhờ. Con lâu đứng thẳng nhờ. Ờ con lâu đằng này với con đứng hai đây này. Con lâu đứng thẳng đây. Ghê rơi rồi. Đỏ rơi rồi. Súng lên nổi. Bày cao đấy. Lại không cần gió. Và bây giờ cứ kéo một con bêu khó lại hay nhỉ. Giờ chơi toàn nó ế thả. Mỗi con kéo một con. Kể xuống rồi, đảo rồi, đảo rồi, đảo rồi. Đảo rồi, đảo gì. Đảo như lá rụng rồi. Không có gió này là đi hết. Quả lên cao đấy, sáo đấy. Quay chiếu mặt chứ. Tất cả lên nó như một dàn nhạc. Xuống hết rồi. Nhờ nó lên tất như một dàn nhạc như này. Đấy con chi do đấy. Phải chờ gió. Chờ gió. Chờ gió lên. Hội thả diều phải chờ gió. Hội gì thì hội. Hội thả diều phải đợi gió lên. Không có hội làm độc đáo hội diều đúng không? Không có gió. Thì có tay tất. Các thầy đứng ở xem diều thôi. Xem ở dưới thôi. Ừ, đang xem người đấy. Hội thả diều phải có gió. Không có gió phải chờ. Này là hội diều Bá Giang này mà chả có tí gió nào trời. Mai mà nắng nữa nhỉ. Mai mà nắng nữa. Có cái quay người ở dưới trước á. Cái nhiều quay người á. Trong kia đang đánh cờ hay sao nhỉ? Hay là bàn họp gì nữa? Đấy, bắt đầu có gió sao đấy, cây bắt đầu cây gió rồi. Gió rồi, gió rồi, gió rồi, gió về rồi. Cây bung bêu, cây thổi rồi. Đấy, con kia lên đấy. Gió nó cái này con kèo lên chắc cũng rất
đấy thì gió nó phải to tí rồi. Hội chờ gió hiểu mấy kia được có hai con đây. Nó khoảng đang xuống đấy. Hai con lại xuống chắc. Chúng tôi xin thông báo này, có chủ nhân nào, con nào, người bộ chìa khóa có một cái túi về gặp ban tổ chức nhận chìa khóa. Tôi cũng nhắc lại một lần nữa, các chủ em nào hay bác nào, người bộ chìa khóa có một cái túi về gặp ban tổ chức. Còn xuống hết rồi. Con kia nó nhỏ nhẹ, nó ngồi có kiên đủ. Tao chụp xuống hết rồi thì xuống lên rồi đúng không anh? Đấy lại nghỉ rồi, đang nghỉ. Lại dừng rồi. Chắc vừa đi vừa kéo. Chưa gió, chưa gió thả đâu. Thả còn rụng. Đúng rồi. Đảo rồi. Đây.
xuống cơ. Xuống hết. Đây là thì